Để mình bổ sung trước khi vào bài hướng dẫn thì tại sao mà chúng ta nên cài đặt chuyển đổi ở tài khoản Google Ads. Thì tức là khi mà các bạn cài đặt chuyển đổi ở tài khoản Google Ads này thì cái lượt chuyển đổi này nó sẽ chỉ ghi nhận khi mà khách hàng click vào quảng cáo Google Ads của các bạn và mua hàng thì cái lượt chuyển đổi này nó mới ghi nhận. Đấy. Thì qua đó thì sẽ giúp cho tài khoản Google Ads sẽ học và phân phối quảng cáo một cách chuẩn và tối ưu nhất cho bạn. Còn nếu mà các bạn muốn sử dụng GA4 này, tất cả các sự kiện của GA4 thì nó cũng sẽ có thể đến từ nhiều nguồn. Đấy. Thì không chỉ riêng các bạn chạy riêng Google Ads thì nó sẽ ghi nhận cả purchase của Facebook hay là của tất cả các kênh mà các bạn chạy quảng cáo. Cho nên là chúng ta nên ghi nhận cài đặt thêm cả lượt chuyển đổi ở trên tài khoản Ads để cho tài khoản Ads của các bạn, tài khoản Google Ads của các bạn chạy có thể sẽ hiệu quả hơn. Đấy, và bây giờ các bạn vào bài hướng dẫn. Hello, xin chào các bạn. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn cách tạo mã chuyển đổi của tài khoản Google Ads để gắn trên SendGrid. Thì như bình thường nếu mà ở trên các hệ thống nền tảng khác thì các bạn sẽ phải gắn qua Google Tag Manager. Nhưng mà ví dụ như ở đây thì các bạn cài Google Analytics thì nó cũng Google Analytics GA4 ấy thì nó cũng sẽ ghi nhận cho các bạn tất cả các chuyển đổi, purchase rồi view item rồi add to cart đầy đủ cả. Thế nhưng mà tài khoản Ads thì sao? Tài khoản Ads thì nó cũng cần phải có những cái ghi nhận chuyển đổi. Các bạn có thể chuyển GA4 sang tài khoản Ads cũng ok. Thế nhưng mà nếu mà các bạn muốn ghi nhận cho tài khoản Ads nó ghi nhận đấy thì các bạn sẽ phải vào tài khoản Ads này. Các bạn vào conversion này và các bạn phải tạo cho nó một cái conversion. Ở đây mình sẽ chọn là website. Đó. Ví dụ website domain. Ở đây mình là demo.sendgrid.com. Rồi. Tiếp tục mình sẽ chọn ở đây cái mục tiêu của mình nó là purchase. Ở đây mình có thể scan định được. Đấy, vì nếu mà các bạn không có hệ thống nào mà không có hỗ trợ ấy, thì các bạn có nhiều cách gắn. Còn ở đây mình sẽ hướng dẫn các bạn cách gắn đây. Ví dụ như này, grid conversion manager using code này. Đấy. Thì các bạn có thể add này. Đó, các bạn select là purchase. Rồi. Demo. Ok. Mình ở đây mình sẽ sử dụng những giá trị khác nhau. Ví dụ đấy, ở đây mình sẽ để là 1. Rồi. Và cái cao này thì mọi người sẽ đếm là every. Tức là đây mình có thể dịch sang tiếng Việt để cho mọi người có thể dễ hình dung. Tức là khi mà ví dụ như một khách hàng người ta mua 2 đơn hàng thì nó sẽ tính là 2. Còn nếu mà các bạn để 1 thì nó sẽ tính là 1 thôi. Nếu mà cùng một khách mà người ta mua 2 đơn hàng khác nhau thì hệ thống sẽ chỉ tính là 1. Nhưng mà ở đây mọi người sẽ để là mọi. Đấy. Thì tức là vẫn tính là hai chuyển đổi. Rồi, ok. Rồi tiếp tục. Ở dưới đây thì các bạn không cần phải làm thêm gì. Rồi các bạn ấn Done. Đó. Sau đó thì mọi người có thể chọn setting. Rồi ok. Các bạn save continue này. Đó. Sau đó các bạn sẽ có một đoạn code như sau. Đấy. Đầu tiên là các bạn sẽ phải copy cái mã đây. Các bạn sẽ phải copy cái mã Google Ads của các bạn ra để đây, các bạn có thể paste vào đây. Đấy. Rồi tiếp tục. Các bạn có thể paste tiếp vào đây cũng được, không vấn đề gì. Vì hiện tại Send hỗ trợ rất là nhiều. Rồi tiếp tục cái quan trọng là cái code chuyển đổi này. Các bạn sẽ lấy này. Nó sẽ là đoạn này. Đó. Đoạn này. Rồi thì cái đoạn này các bạn xếp vào này. Thì đoạn này nó sẽ thực hiện như thế nào? Khi mà khách hàng mà đến cái trang thank you ấy, tức là khách hàng đã thanh toán thành công thì hệ thống sẽ hiển thị cái code này lên và ghi nhận vào tài khoản Google Ads của các bạn là một chuyển đổi. Tức là đến trang thank you thì mới ghi nhận là một chuyển đổi, là mua hàng thành công. Đấy, các bạn ấn Done. Vậy là các bạn đã tạo xong cái
lượt chuyển đổi cho tài khoản Google Ads của các bạn. Còn nếu các bạn không thích cài, mình khuyên là các bạn cũng nên cài. Còn nếu các bạn không thích cài thì tài khoản GA của các bạn thì sự kiện của SendGrid đã bắn lên cho GA rất là đầy đủ rồi. Thế các bạn có thể chuyển đổi từ GA về tài khoản Ads cũng không sao cả. Rồi. Và tương tự như thế thì ở đây SendGrid hỗ trợ rất là nhiều các cái tracking code để cho các bạn có thể gắn pixel Facebook. Thì các bạn chỉ cần lấy cái code thôi. Còn ví dụ như là cái đoạn code lằng nhằng này thì SendGrid đã để sẵn rồi. Thì các bạn chỉ chờ các bạn gắn cái đầu code này vào thôi là xong. Chứ các bạn không cần phải gắn cả một đoạn code dài như này. Đấy. Rồi, video hướng dẫn của mình đến đây là kết thúc rồi. Xin cảm ơn các bạn.